Ok. Rồi nó này. Thì không, cái này là nước muối để cho nó diffuse đi. Đây là mặt phẳng. Mặt phẳng. Đã đi đường dạo không? Đi đường Cái này là sao? Đây là in đây là Santa. Santa thôi. Cái lớp lên. Ok, rồi sao? Rồi sao? Ok, anh bật tắt đi đấy xem. Đứng đấy. Chắc lắm. Có vẻ bớt không? Nó thấy có vẻ bớt không? Được không? Hy vọng. All of thing we hope we cannot guarantee anything. Điều chỉ đau nó khó anh, thì chỉ đau những cái chứng này nó khó lắm. Rất đừng tay bỏ ra cho nó thở đúng không? Bởi vì thực ra mình đâu biết nguyên nhân, kể khi biết nguyên nhân thì mình đâu nó khó thế. Thì thế được rồi em tắt cái tạm thời ra đi. Đấy,